Có một món đồ mà chỉ cần nhìn thấy thôi, rất nhiều người thuộc thế hệ 8X, 9X sẽ lập tức nhớ đến cả một đoạn tuổi thơ. Một chiếc máy bằng nhựa dài dài, màn hình LCD xanh xám, mấy nút bấm tròn ở phía dưới. Phía trên thường in những dòng chữ ví dụ như là Brick Game hoặc là 9999 in 1. Có chiếc còn ghi 10.000 in 1 hay nhiều hơn nữa. Màu sắc thì đủ kiểu, xanh, đỏ, đen, xanh dương, phổ biến nhất thì vẫn là màu vàng. Có loại cong cong như chiếc điện thoại, lại có loại vuông vức, có loại thân dài như chiếc điều khiển tivi. Nhưng dù hình dáng khác nhau, bật lên thì vẫn là những cục gạch đen đen chạy qua chạy lại trên một màn hình nhỏ xíu. Ngày ấy chẳng mấy ai quan tâm nó do hãng nào làm, cũng chẳng ai hỏi đây có phải là hàng chính hãng hay không. Trẻ con chỉ cần biết một điều rất đơn giản, có cái máy trong tay là có trò để chơi. Đi xe chơi được, nằm trên giường cũng chơi, sang nhà ông bà cũng mang theo. Đang chơi mà mẹ gọi đi ăn thì nhiều đứa còn cố chơi nốt ván này. Đi xe ở đây tức là đi xe khách hoặc là ngồi sau xe của người khác. Có những hôm ngồi xếp gạch hàng tiếng đến mức nhức mắt, vẫn tưởng tượng mấy cục vuông vuông đang rơi xuống, rồi còn bắn xe tăng rồi là chơi rắn nữa. Nhưng lớn lên rồi mới phát hiện ra một chuyện khá thú vị. Cái máy mà rất nhiều người từng nghĩ là máy xếp hình Tetris, thực ra phần lớn lại không phải sản phẩm do cái hãng Tetris làm. Nó cũng không phải là cái sản phẩm của Nintendo. Phần lớn chỉ là những chiếc máy pha ke, tức là những thiết bị giá rẻ được sản xuất hàng loạt, bắt chước ý tưởng rồi nhét thêm cả một loạt trò chơi cực kỳ đơn giản vào bên trong. Muốn hiểu chiếc máy này, phải quay về cái game huyền thoại, đó là game xuất hình. Câu chuyện bắt đầu từ một trò chơi đơn giản đến mức nhìn qua chẳng có gì hấp dẫn. Năm 1984, lập trình viên Alexei Pachinov ở Liên Xô đã tạo ra Tetris. Luật chơi của nó cực kỳ dễ hiểu. Những khối hình gồm có 4 ô vuông rơi từ phía trên xuống. Người chơi phải xoay chúng, di chuyển sang trái, sang phải hoặc là xoay, rồi cố gắng xếp kín thành từng hàng ngang. Hàng nào kín là hàng ấy biến mất, ăn điểm. Càng chơi lâu thì tốc độ rơi càng nhanh. Để gạch chất đầy lên tận phía trên thì sẽ là thua. Nhưng mà chính cái sự đơn giản ấy lại khiến game xếp hình trở thành một trong những game gây nghiện nhất trong lịch sử. Ai cũng hiểu luật chỉ sau vài phút, một đứa trẻ con có thể chơi được, người lớn cũng chơi, không cần biết tiếng Anh và tất nhiên chẳng cần đọc hướng dẫn, chỉ cần nhìn vào khối gạch rơi xuống là tự hiểu sẽ phải làm gì. Đến cuối thập niên 1980, Tetris bắt đầu lan mạnh ra thế giới và đặc biệt nổi tiếng khi xuất hiện trên chiếc Game Boy của hãng Nintendo. Lúc ấy, Game Boy là một máy chơi game cầm tay thực thụ. Nó có bộ xử lý riêng, băng game có thể tháo lắp và chơi được rất nhiều trò khác nhau. Cái game xếp hình trên Game Boy trở thành biểu tượng đến mức nhắc đến game cầm tay ngày ấy, rất nhiều người lập tức nghĩ ngay đến trò xếp hình. Vấn đề là Game Boy chính hãng không phải món đồ giá rẻ đối với nhiều thị trường đang phát triển. Và khi một sản phẩm vừa nổi tiếng vừa đắt, kiểu gì cũng sẽ xuất hiện một phiên bản đơn giản hơn, rẻ hơn, dễ sản xuất hơn. Đó chính là mảnh đất để Brick Game phát triển, chúng ta gọi là máy điện tử 4 nút cầm tay. Nhìn từ bên ngoài, một số chiếc ngày xưa có thiết kế hơi giống máy chơi game cầm tay, có màn hình ở trên, nút điều khiển ở dưới và tất nhiên là phải cầm bằng hai tay. Vì thế nhiều người dễ tưởng đây là phiên bản nhà nghèo của Game Boy. Thực tế hai thứ lại hoàn toàn khác xa nhau. Game Boy thì tiên tiến hơn nhiều, còn cái máy xếp hình thì nó cực kỳ đơn giản. Màn hình của nó giống một bảng ô vuông được chia sẵn, mỗi ô chỉ có thể sáng hoặc là tắt. Nói dễ hiểu, nó giống như một giấy ô ly điện tử. Muốn tạo một chiếc xe thì người ta ghép vài ô đen lại thành hình gần giống chiếc xe, như là trong trò chơi tăng. Muốn làm con rắn, nối một chuỗi ô lại. Muốn làm viên đạn thì là một chấm nhỏ. Muốn làm khối xếp hình thì ghép 4 ô vuông thành các hình khác nhau. Nhìn bây giờ thì đúng là đồ họa nghèo nàn đến mức buồn cười. Nhưng chính cái sự nghèo nàn đó lại là điểm mạnh. Máy không cần phần cứng mạnh, không cần bộ nhớ lớn, không cần màn hình phức tạp và tất nhiên cũng chẳng cần ổ băng. Loa thì cũng hơi bị dè một tí, cũng không cần một hệ thống xử lý đồ họa. Chỉ cần một con chip đơn giản, màn hình LCD, vài cái nút bấm, một cái loa nhỏ phát ra tiếng tít tít, vỏ nhựa và kèm với đó là vài viên pin. Nhờ vậy giá thành có thể hạ xuống rất thấp. Đó chính là lý do nó lan nhanh khắp các chợ, cửa hàng đồ chơi và quầy điện tử ở nhiều nước châu Á, trong đó có Việt Nam. Ngày bé, nhìn thấy 4 con số 999 ở trên máy thì nhiều đứa tin ngay lập tức rằng bên trong có đến 9999 trò chơi khác nhau. Vậy sự thật là như thế nào? Nghĩ lúc đấy cảm giác rất là sướng, chơi mỗi ngày vài trò chắc mấy năm cũng chưa hết. Nhưng thực tế thì làm gì có chuyện đấy. Phần lớn cái máy chơi đó chỉ có một số ít trò đơn giản. Tùy mẫu máy, có thể là xếp hình, đua xe, xe tăng, bắn súng, rắn săn mồi, phá gạch hoặc vài trò đơn giản khác. Sau đó thì nhà sản xuất biến tấu chúng bằng cách tăng tốc độ, thay đổi cách bố trí, đổi độ khó, thay luật một tí, rồi mỗi biến thể trở thành một game khác nhau.
Nói ví dụ cho dễ hiểu, một trò xếp gạch chạy tốc độ chậm được tính là một kiểu, vẫn trò đó nhưng gạch rơi nhanh hơn được tính theo kiểu khác, thêm vài ô vật cản lại thêm một kiểu nữa, đảo hướng hoặc đổi thứ tự thì lại tiếp tục. Và thế là từ một trò chơi gốc có thể đẻ ra rất nhiều số thứ tự. Con số 9.999 trò chơi vì vậy mang tính quảng cáo nhiều hơn là mô tả chính xác. Nó giống như một quán ăn treo biển 1.000 món, nhưng mở menu ra thì thấy phở bò tái, phở bò chín, phở tái chín, phở không hành, phở nhiều hành, phở bát lớn, phở bát nhỏ, rồi bắt đầu cộng dồn lại. Nghe thì đúng là có khác nhau, nhưng gọi đó là 1.000 món ăn hoàn toàn khác nhau thì quá là chém gió. Brick Game ngày ấy cũng gần giống như vậy, nhưng với trẻ con, chuyện đó cũng chẳng quan trọng. Có ai ngồi đếm đủ 9.999 trò đâu, chỉ cần máy bật lên, có cái để bấm tít tít là đã đủ vui rồi. Vậy nó có phải là hàng pha kè hay không? Nói chính xác thì toàn bộ Brick Game chính là hàng pha kè. Và nó lấy cảm hứng từ cái Game Boy kia. Nó lấy cảm hứng từ đó, từ cái trò có màn hình LCD phổ biến, rồi tạo ra một cái kiểu riêng. Mỗi mẫu được bán chạy thì hàng chục nhà máy khác lại làm phiên bản tương tự. Chỗ thì đổi vỏ một tí, đổi màu một tí, thay hình dáng một tí rồi đem bán. Thậm chí rất khó nói đâu là cái Brick Game chính hãng, bởi về sau gần như nó trở thành tên gọi chung của dòng máy này hơn là một thương hiệu duy nhất của một nhà sản xuất rõ ràng. Một sản phẩm sinh ra từ việc bắt chước, copy, cuối cùng lại nổi tiếng đến mức tự biến mình trở thành một biểu tượng. Tại sao cái máy đơn giản như vậy mà trẻ con vẫn chơi được cả ngày? Thì ngày nay, một chiếc điện thoại tầm trung có thể chạy game 3D, kết nối internet, đồ họa thì đẹp long lanh. Trong khi cái máy xếp hình cầm tay ngày xưa chỉ có mấy ô vuông đen, âm thanh quanh đi quẩn lại chỉ có vài tiếng tít, thế nhưng trẻ con vẫn chơi mê chơi mệt. Lý do đầu tiên là nó cực kỳ dễ tiếp cận, không cần tivi, không cần ổ điện, không cần băng game, không cần mạng, chỉ cần lắp pin, bật công tắc và thế là chơi. Mất điện cũng chơi được, ngồi đâu cũng chơi được, về quê vẫn chơi được, sang nhà hàng xóm cũng chơi được, nằm trong chăn vẫn chơi được. Đó là một thứ tự do rất lớn đối với trẻ con thời đấy. Lý do thứ hai đó là game rất đơn giản nhưng lại có tính thử thách cao. Game xếp hình là ví dụ rõ nhất. Lúc đầu thì gạch rơi chậm ai cũng tưởng dễ, nhưng mà chơi càng lâu thì tốc độ lại càng tăng. Chỉ cần xếp lệch một vài khối là bên dưới bắt đầu sinh ra lỗ hổng. Muốn sửa lỗ hổng thì phải chờ đúng viên gạch thích hợp, chờ mãi không thấy, gạch phía trên tiếp tục chất lên, cuối cùng thua, cay và lại phải chơi lại từ đầu. Một điều thú vị là trẻ con ngày ấy hiếm khi phàn nàn rằng cái này đồ họa xấu, bởi lúc đó làm gì có khái niệm đồ họa, cũng chẳng có quá nhiều thứ để so sánh. Nhưng còn một lý do sâu xa hơn, đó là bộ não của con người rất giỏi trong việc tự hoàn thiện hình ảnh. Mấy cái ô vuông ghép lại thành một hình dài, người ta bảo đó là xe, thế là mình thấy nó giống xe. Một chuỗi chấm chạy quanh màn hình, bảo nó là con rắn thì lập tức coi đó là con rắn. Một cái hình chữ nhật phía dưới có bắn chấm nhỏ lên trên, tự hiểu đó là xe tăng đang bắn. Không cần từng chiếc bánh xe được vẽ rõ, không cần mặt nhân vật có mắt mũi, bộ não tự điền phần còn lại. Cũng giống như ngày bé, chỉ cần lấy một cành cây rồi nói đây là kiếm, lập tức cả sân nhà trở thành chiến trường. Có lẽ vì thế mà với trẻ con ngày xưa, dù màn hình cực kỳ thô sơ, cảm giác chơi vẫn là một thứ rất chân thật và rất sướng. Brick Game còn có một thứ gần như không thể quên, đó là âm thanh. Nó làm gì có nhạc nền hoành tráng, không có giọng nhân vật, tất nhiên là không có tiếng động cơ, cùng lắm chỉ vài tiếng bíp bíp phát ra từ một chiếc loa đơn giản. Nhưng ai đã từng chơi thì lại nhớ rất rõ, bật máy lên là có tiếng, di chuyển chút chút là có tiếng, xóa một hàng là có tiếng, chết mạng thì lại có tiếng. Nhiều chiếc còn có cái âm báo nghe rất chói tai, đêm ngắm chơi mà quên tắt âm thanh, bấm một cái là bố mẹ ở phòng bên biết ngay, lại tịch thu ngay lập tức. Nhưng chính những âm thanh đơn giản đó lại bám vào ký ức rất lâu. Công nghệ đôi khi không đáng nhớ vì nó mạnh đến đâu, nó đáng nhớ vì nó xuất hiện đúng lúc chúng ta còn bé. Nhìn theo góc độ kỹ thuật thì nó rất bền. Nó gần như là một bài học kinh điển về cách tối giản hóa sản phẩm. Thậm chí khi hỏng, nhiều chiếc cũng hỏng theo kiểu rất đơn giản. Nút bấm không nhạy thì cố gắng mà bấm mạnh hơn, pin tiếp xúc kém thì xoay xoay cái viên pin, màn hình chập chờn thì vỗ nhẹ một cái vào máy là có khi màn hình lại sáng trưng ngay. Một món đồ càng đơn giản thì đôi khi lại càng trâu. Và đó là lý do máy điện tử 4 nút cầm tay sống rất là lâu. Nhiều thiết bị điện tử từng được coi là hiện đại hơn nhưng đã biến mất. Song các phiên bản của máy điện tử bấm nút cầm tay kiểu cổ điển tới nay vẫn tiếp tục được sản xuất và bán như một món đồ chơi hoài cổ. Tất nhiên, chẳng có đế chế công nghệ nào sống mãi. Khi điện thoại di động bắt đầu có game thì cái máy xếp hình cầm tay lập tức gặp đối thủ cực mạnh. Ban đầu chỉ là những trò chơi đơn giản như là trò rắn săn mồi trên điện thoại Nokia. Sau đó điện thoại Java xuất hiện với game màu, rồi smartphone ra đời. Nó mở ra một kho trò chơi khổng lồ. Lúc này một chiếc điện thoại có thể làm mọi thứ mà cái máy xếp hình ngày xưa làm được, và thậm chí điện thoại còn làm được hơn thế hàng nghìn lần. Thế là Brick Game dần biến mất khỏi cặp sách của trẻ con. Nhưng điều thú vị là nó không biến mất hoàn toàn. Nó chuyển từ món đồ công nghệ sang món đồ hoài niệm.
Một món đồ chơi rẻ tiền, một con số 9.999 đầy phóng đại nhưng lại trở thành một trong những chiếc máy chơi game đáng nhớ nhất của cả một thế hệ. Cảm ơn vì dành sự quan tâm. Bạn đã từng chơi cái máy này chưa? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.